Hello anh em, trước mắt anh em đang xem là dòng máy xanh. Dòng máy xanh này hình đổ cách tân nè, gối ghém gọn gàng, chắc sát, cao gáo lắm. Con này là 2,4 kg á, còn con này là 2,2 kg mà chưa có đẻ. Nó đứng hơi nhóng á, cái cổ nó hơi dài á, chứ mấy con máy này nó không có, cổ nó không có dài đâu. Anh em xem chơi nha. Cái máy này mình có tiễn cho anh bạn này, dòng cách tân sau này, xanh hư Cần Thơ. Mấy con này Hưng có chia cho anh bạn rồi nên đăng anh em xem chơi giải trí.